Lại là mình đây, tiếp tục tập 164 nha mọi người. Tiếp nối tập trước lại trong khung cảnh Hira, Oun và bà cô Esin tại bệnh viện. Hira, dù gì cô ấy cũng chăm sóc cho Raifat một khoảng thời gian. Cô ấy vẫn trong tâm trạng đau buồn vì Raifat mất đi. Và cô ấy đang ở giữa mớ hỗn độn mình là ai sau nhiều cú sốc ập tới. Cô ấy chưa hiểu được đâu là thật. Oun kêu Hira đi về với mình. Nhưng Hira, cô ấy cầu xin Esin hãy nói cho mình biết sự thật. Hira nói cô và Raifat có thời gian rất hạnh phúc bên nhau. Điều đó đã trở thành một thói quen không thể quên được. Hira còn nói cô sợ người đàn ông này. Chính là nói Oun, vì Hira đã mất trí nhớ tạm thời sau tai nạn và được uống thuốc quên ký ức của bà cô Esin lợi hại thiệt các bạn. Bà cô Esin đáp trả Hira rằng, mọi điều tôi nói với bạn đều là dối trá. Còn sự thật là Raifat không phải là chồng của bạn nên bạn không có mất mát nào ở đây. Orun là chồng của bạn, anh ta đến để giúp đỡ bạn. Bạn cần anh ấy, tôi đã giấu bạn trong nhà để không ai tìm thấy. Bạn có hiểu chưa? Bà cô Esin đáp Hira của tôi sắc mặt gục ngã nhưng chưa chịu đi theo Oun các bạn ạ. Cảnh tiếp chỉ còn Oun và Hira. Oun nói bạn sẽ không đi một mình, có tôi ở đây, nhưng Hira đẩy Oun ra, và chuyện gì đến cũng đến. Hira ngất xỉu trong vòng tay Oun. Qua phân cảnh biệt thự nhà Oun, em gái của Oun là Nersa. Cô ấy gọi điện thoại cho bà làm bếp, để hỏi thăm về cháu của mình là Ali. Cuộc điện thoại bị dừng lại khi mẹ Oun vào bếp. Người mà đi đến đâu không gian yên tĩnh đáng sợ đến đó các bạn ạ. Biết con gái Nersa gọi cho bà bếp, nhưng không gọi cho mình. Sắc mặt mẹ Oun không vui nha. Bà yêu cầu đổi menu và rời đi. Chuyển cảnh Oun và Hira ở một căn biệt thự khác mà Oun thuê. Hira xỉu từ bệnh viện về nhà, đang nằm trên sofa chưa tỉnh lại nhưng không cô đơn nha các bạn. Oun ngồi kế bên và tự sự độc thoại liên khúc rằng, anh nhớ em biết bao, anh không thể vượt qua mọi chuyện nếu không có em. Tất cả thời gian vừa qua như trong ngục tối, mọi thứ thật vô nghĩa khi không có em bên cạnh, nhưng bây giờ em đã ở bên anh, em thật sự ở bên anh. Chúng ta sẽ cùng nhau nói nhiều chuyện, nói về những điều xảy ra khi em vắng mặt. Hạt giống của em trồng đã nở hoa vàng trong vườn của chúng ta. Nó đã bén rễ theo cách em muốn, em phải nhìn thấy nó. Anh đã dạy Ali cách đi xe đạp, vân vân và mây mây. Có thể em không nhớ nhưng tôi hứa, em sẽ nhớ mọi thứ. Anh sẽ làm tất cả những gì anh có thể. 10 phút sau Hira tỉnh dậy, cô ấy hỏi rằng mình đang ở đâu. Cô ấy nói cô ấy không thích nơi mà cô ấy chưa từng đến và không biết. Oun cũng nói tôi không biết cách, tôi cũng chưa từng đến đây cùng bạn. Hira bảo Oun đừng nói những điều đó. Hira tiếp tục bị nhức đầu. Oun có cơ hội lấy nước cho cô ấy uống, nhưng cô ấy còn chần chừ và không cầm, để cô ấy tự lấy uống. Oun yêu cầu Hira nói chuyện với mình để cả hai bớt căng thẳng. Anh ấy cho Hira xem hình mình và Hira chụp chung tại biệt thự. Đồng thời tiếp tục dẫn dắt những câu chuyện để phục hồi tâm trí cho Hira theo bức ảnh. Anh ấy biết Hira đang trống rỗng, vì mọi điều dối trá đan xen trong cuộc sống quá nhiều. Phản ứng Hira với anh ấy là điều không tránh khỏi. Hira chất vấn với Oun rằng, làm sao cô ấy tin những điều Oun nói hiện tại là không dối trá. Oun nói rằng tôi sẽ không giở trò với bạn. Và Hira chạy ra ngoài khóc. Oun chỉ biết đứng nhìn, vì Hira giữ khoảng cách với anh ấy. Vội lau nước mắt, Hira chất vấn Oun, tôi có phải là Hira không? Đúng vậy, bạn là Hira, vậy thì ngồi xuống cùng tâm sự. Oun nói tôi hiểu bạn, bạn đang trong tình trạng hoang mang, nghi ngờ mọi thứ. Không biết tin ai, thế giới rộng lớn, bạn cô đơn, vân vân. Hira đã rơi lệ trước những câu nói ấy. Anh ấy tiếp tục đưa ra chiếc đồng hồ cầm tay kỷ niệm giữa hai người. Và tiếp tục dẫn dắt cho Hira nhớ lại, nói về Ali, về mọi thứ. Hira tiếp tục đập tay vào đầu, cô ấy đau đầu và chưa thể nhớ ra. Oun đã dám tiếp cận gần hơn để an ủi, và Hira đã gục đầu vào vai Oun khóc nha mọi người. Nhưng mới được 10 giây thôi, cô ấy chợt nhớ lại phải giữ khoảng cách, và đẩy Oun ra. Chuyển cảnh đến tối, Hira của tôi trầm tư. Oun mang ra một món ăn, anh ấy nói món ăn đó yêu thích của Hira, nhưng cô ấy nói không hề nhớ. Cô ấy nói cô ấy lại sợ những lời Oun nói lại là những lời nói dối vào ngày mai. Sau đó Oun đi gọi cho Yavuz, trợ lý của Oun, để nói chuyện về cách xử lý bà cô Esin. Đang nói tới khúc giữa, Hira lén vào nghe, cô ấy nghe, tôi chưa làm gì với cô ấy, nhưng mọi thứ mới bắt đầu thôi, chuyện đó chưa kết thúc đâu, không để cô ấy đi mà không đạt được điều tôi muốn. Tôi sẽ không cho. Ôi Hira tưởng Oun đang nói về mình, mà không biết là đang nói về Esin. Cô ta hoang mang sợ hãi, tìm cách trốn khỏi căn nhà. Sau khi tắt điện thoại, Oun không hiểu chuyện gì xảy đến với Hira, còn Hira thì lẩn tránh trong phòng. Oun tiếp tục an ủi, nhưng Hira nói cô ấy muốn đi khỏi đây, không có nơi nào cô ấy thuộc về. Oun nói anh ấy sẽ không buông tay lần nào nữa. Oun thuyết phục Hira mở cửa để nói chuyện, nhưng cô ấy ngồi khóc, cô ấy nói mình không còn đủ sức để lắng nghe. Oun anh ấy sẽ đợi cho đến khi Hira sẵn sàng, hãy mở cửa khi muốn lắng nghe anh ấy. Oun lại tiếp tục có cuộc điện thoại từ Yavuz. Yavuz tiếp tục báo cáo về tình hình Esin. Oun nói với Yavuz về Esin rằng, tôi không biết mình có thể làm gì với cô ấy, nhưng cô ấy phải học, tôi sẽ phá hủy thế giới của cô ấy. Hira của tôi tiếp tục nghe lén ngang hông.
Những câu thoại ấy của Oun để tiếp nối nỗi sợ hãi. Hoang mang tột độ các bạn ạ, qua cảnh biệt thư mẹ Oun và cô dâu tương lai của Oun. Sau khi nhận được tin nhắn từ Oun, sau bao lần liên lạc Oun mà không đáp trả, cô dâu tương lai ấy vui như Tết các bạn ạ, tưởng Oun đang bận việc về trễ thật. Tưởng Hira đã được Esin đưa ra nước ngoài. Cô dâu tương lai ấy rất tự tin vì Oun nhắn tin cho mình. Nói chuyện rất vui vẻ và chu đáo với mẹ Oun, quan tâm với mọi người trong gia đình. Mà không biết là Oun của tôi đang lo lắng cho Hira. Qua phiên cảnh biệt thự chỗ Oun và Hira, sau khi không nghe tiếng động gì trong phòng Hira, lo lắng cho sự bất ổn của Hira, Oun đã mở khóa để vào sau 5 lần 7 lượt gõ cửa. Vào thấy Hira ngủ mất đất, nhưng chỉ là giả vờ. Thôi các bạn ơi, hoảng sợ vậy sao ngủ được. Sau khi Oun bước ra để chuẩn bị đi tắm, ngó kiểm tra lại Hira, không thấy cô ấy đâu. Hai người bắt đầu chơi trò trốn tìm. Hira của tôi cứ văng vẳng những câu nói của Oun về cuộc điện thoại mà sợ hãi hơn. Trong tay cô ấy cầm con dao cạo râu và tự tin đi mở cửa để trốn thoát. Oun chặn cô ấy lại. Cô ấy nói cô ấy muốn đi, và cô ấy đã dùng dao để dọa Oun. Kết tập này rồi đấy mọi người. Hẹn gặp lại mọi người ngày mai. Xem qua trailer để biết tiếp theo Hira sẽ thế nào nhé. Chúc mọi người ngày cuối tuần thật vui vẻ và hạnh phúc.